chúng ta có 2 tiết. Thì trong tiết đầu chúng ta cố gắng làm sao để học cho xong 2 tập cuối, rồi có thể còn lại tiết sau là chúng ta ôn nhắc ra những cái đề đại cương để chúng ta thi. Thực ra đó thì chúng ta học chủ yếu để chúng ta hiểu bài. Hãy chúng ta hiểu được là tốt rồi. Còn cái vấn đề thi cử thì thật ra nó không có quan trọng lắm. Tuy nhiên, hãy người mà hiểu bài được á, thì có nghĩa là bài thi nào chúng ta cũng không sợ. Còn hãy chúng ta tập chú lo sợ cái vụ mà thi á, không có chăm chú để mà nghe giảng, tức là không hiểu bài. Mà không hiểu bài á, thì chúng ta sẽ không làm bài thi được. Mà không làm bài thi được thì chúng ta cũng đậu, nhưng mà chúng ta đậu trên cành thôi. Chứ chúng ta không có giỏi được cái gì. Tại nữ ra các vị nhớ, đừng bao giờ chúng ta sợ thi. Chúng ta cứ học là chăm chú miễn sao mình hiểu bài. Cái bộ môn nào chúng ta học là chúng ta cố gắng, chúng ta hiểu ở trong cái đó muốn nói cái gì, hôm nay chúng ta đã tiếp thu được cái gì. Rồi các vị nhớ, chúng ta học giống như học cái cách mà ăn Usawa vậy, dưỡng sinh Usawa đó, là hãy ăn những cái thức uống và hãy uống những cái thức ăn. Thì chúng ta học, chúng ta đừng có nuốt trọn, mà chúng ta cố gắng làm sao mà học ghi chép xong về chúng ta nghiền ngẫm, chúng ta suy nghĩ, chúng ta nhai lại, nhai chừng nào nó nát như mà chúng ta uống được đó, thì lúc đó là chúng ta giỏi. Còn mà thức ăn mà bỏ vô miệng là chúng ta cứ điều tra sơ sơ rồi tống giam thì thôi, riết đâu vô tử. Chúng ta học cái kiểu đó là không bao giờ chúng ta tiến bộ được. Cho nên ở đây các vị yên tâm là bộ môn khác thì chúng tôi không có bảo đảm. Nhưng mà riêng về cái bộ môn này đó, khi mà tôi giảng bài tôi nhìn những cái ánh mắt của sinh viên á, nếu mà chỗ nào mà quý vị hiểu thì chúng tôi sẽ nêu câu hỏi từ chỗ đó. Còn mấy vị ở xa mắt tôi nhìn không rõ thì tôi không biết là quý vị hiểu không, mà cho đề tài nó xa, cho đề tài nó trật cái trình độ của quý vị. Bây giờ cái bộ Phật Tông Chánh Giác Tông để cho quý vị xem cái phần này một chút xíu. Thực ra đó, cái bộ Chánh Giác Tông là quý vị nhớ nè, cái bộ này ở đây trong bộ Chánh Giác Tông của chúng ta, Buddha quan sát. Còn chữ Bali đó tức là nói về cái tạng Bali thôi. Bali ở sao chúng ta quan tâm đến. Buddha quan sát là cái tập Chánh Giác Tông. Ở trong tập Chánh Giác Tông này quý vị chú ý nè, cái bài 1 đó, cái phần 1 á là cái chương mà nói về cái con đường hoằng pháp của Đức Phật, nói về con đường hoằng pháp của Đức Phật trước. Rồi bắt đầu từ cái chương thứ 2 đó là mới bắt đầu khởi đầu, chứ Bhatthana là khởi đầu. Khởi đầu từ Đức Phật xuống Bê Thá, dài cho đến Đức Phật đi Bankara, Phật Nhiên Đăng á, rồi Phật Kondanya, Phốt Thá. Ở đây chúng ta cũng chú ý, chư Phật ở trong quá khứ có những vị Phật cũng cùng họ với ngài An Nhã Tiều Trần Như nha, cho nên mới gọi là Đức Phật Kondanya. Cho nên quý vị nên chú ý chỗ này, vì cái họ có. Rồi Đức Phật Mangala, Đức Phật Sumana, Đức Phật Revata, Đức Phật Soveta, Anumadasi. Cái vị Phật Anumadasi là cái vị Phật mà lúc đó tiền thân của ngài Một Liên, ngài Xá Lợi Phất, ngài phát nguyện dưới chân của vị đó để thành thượng thủ tinh văn đó, là vị này á. Anumo Paduma Narada Padumutara Sumeta Suchata Vijadasi Atadasi Thamma
Dasi Siddhartha, cái vị Phật này trùng tên tộc với Đức Phật Thích Ca. Rồi Tiết Xá, Đức Phật Tiết Xá. Bây giờ thế này nè, chúng ta chỉ lượt qua cái chỗ đó là 20, tất cả là 29 điều, 29 bài. Nhưng mà chúng ta từ cái bài thứ hai cho đến cái bài thứ 27 đó, thì như vậy là chúng ta 29 bài chúng ta bỏ để 3 bài chúng ta học sao? 26 bài giữa đó là Đức Phật Ngài giải lịch sử của từng vị Phật ở trong quá khứ. Từng vị Phật ở quá khứ. Tức là 27 vị này đã từng điểm nhãn, tức là từng thọ ký cho Bồ Tát tiền thân của Đức Phật Thích Ca chúng ta. Cứ mỗi kiếp như vậy. Thì cái đó không có gì. Mỗi một vị Phật thì Ngài nêu ra vị Đức Thế Tôn ấy xuất hiện ở đời quốc độ nào, cha tên gì, mẹ tên gì, rồi Ngài đi xuất gia, 2 vị thượng thủ tinh văn là gì, bên ni bên tăng bên ni, rồi 2 vị cư sĩ, đại thí chủ cư sĩ như là Đức Phật Thích Ca thì Ngài có ông trưởng giả Cốc Ngôn Độc và bà Vishakha. Còn chư Phật quá khứ mỗi vị có hai vị như vậy. Cứ nêu lên cái chúng ta giống như là gì biết không? Cái này là lý lịch trích ngang của chư Phật. Chúng ta cứ nhớ như vậy đi. Lý lịch trích ngang của chư Phật. Rồi bây giờ đó, Đức Phật Gautama, tức là Đức Phật của chúng ta. Đức Phật của chúng ta gọi là Đức Phật Gautama hay là Phật Cù Đàm. Nhưng mà tại vì chúng ta gọi là Đức Phật Thích Ca nó quen rồi, chứ thật ra là Đức Phật Gautama. Còn Đức Phật này gọi là Cú Sanh Thái, là Cô Lưu Tôn. Từ Phật này đến Phật này là Đức Phật trong kiếp trái đất của chúng ta. Chút xíu nữa chúng tôi sẽ cho quý vị xem cái bài này, cái bài 28 á, bài 28 Buddha Pakandaka. Canh là cái chương mà nói về cái sự xếp loại, cái sự xếp loại, xếp hạng của những vị Phật nào xuất hiện cùng một trái đất. Vậy đó. Cái này thì nó hay, cái này chúng ta coi, chúng ta nếu mà có thi đó thì cho thi cái này. Cho thi cái này đủ rồi. Thi cái bài này 28 đủ rồi. Còn bao nhiêu lại đó thì chúng ta không cần thiết. Còn cái này đó 29 đó, là nói là về cái sự phân chia xá lợi của Đức Phật khi mà Ngài làm lễ trà tỳ. Sau khi làm lễ trà tỳ Đức Phật xong rồi, ông Bà La Môn Đô Ná ông mới phân ra, nghĩa là 7 cái quốc độ đến mà cạnh tranh đó, luôn cả cái quốc độ Mala đó thì chia ra làm 8 phần. Chia làm 8 phần để mỗi người, mỗi xứ đem về để mà tôn thờ, chứ không có khởi binh đao làm chi. Cho nên chúng ta sẽ xem cái phần phân chia xá lợi Tha Tú Pha Chaniya. Bây giờ thì ở đây thưa quý vị, chúng ta chú ý một điều là cái quả đất của chúng ta đó, cái địa cầu Pathavi, Mahapathavi là cái đại địa. Cái địa cầu này nó trải qua 4 cái giai đoạn là thành, trụ, hoại, không. Thành tức là lúc mà nó mới có hình thành. Rồi trong cái thời gian kiếp trụ đó là cái quả đất này đang phát triển, và đến cái thời kỳ mà bắt đầu cái quả đất này, một là do lửa cháy, hay là do nước ngập tràn, ba là do gió, thì nó làm cho cái quả đất đó bị tiêu hoại. Thì nó tiêu hoại như vậy thưa quý vị, không phải là nó cháy một ngày là xong đâu. Như quả đất của chúng ta là lửa nó bốc cháy
khi mà có xuất hiện các cái sức nóng của mặt trời đó, làm cho quả đất này nó khô cạn từ cái ao nhỏ cho tới cái sông nhỏ, rồi đến cái sông cái, rồi đến cái biển cả, nó cạn dần như vậy đó, thì quả đất bốc cháy. Thì nó bốc cháy thời gian dài, chúng sanh lúc đó sống không được đâu. Cái kiếp đó gọi là kiếp hoại. Và khi mà nó tan rã hết rồi đó, thì trải qua một thời gian u minh minh đó, là cái thời gian gọi là kiếp không, gọi là Sunyakapa. Khi mà kiếp không đó thì mới bắt đầu nó tích tụ lại và nó hình thành cái quả đất khác, cái hành tinh khác. Thì cái đó trong khoảng thời gian mà không có thì chúng ta gọi là kiếp không, thành trụ hoại không. Trong mỗi một kiếp trái đất như vậy đó gọi là Kappa. Chữ Kappa chúng ta gọi là kiếp. Chữ Kappa nó có tới 3 nghĩa. Một Kappa nó có tới 3 nghĩa. Một đời sống của chúng sanh từ khi sinh ra cho đến khi hết tuổi thọ gọi là một kiếp, gọi là một Kappa. Cái đó là kiếp sống. Thứ hai nữa là chữ kiếp ở đây là chỉ để cho ám chỉ cho một cái thời kỳ của một thành trụ hoại không. Từ khi thành cho đến khi hoại, đến khi không đó, là trong suốt thời gian được gọi là một Kappa, gọi là kiếp trái đất. Chúng ta gọi kiếp trái đất. Cho nên còn một kiếp nữa thì gọi là Asankhya. A Tăng Kỳ kiếp á, là trong suốt thời gian Đức Phật Ngài cho cái thí dụ như thế này nè. Cái chữ Asankhya chúng ta gọi là A Tăng Kỳ á, kiếp A Tăng Kỳ á, thì thưa quý vị, lâu lắm chúng ta đếm được đâu. Các vị tỳ kheo hỏi Đức Thế Tôn rằng là một Asankhya, một kiếp, một A Tăng Kỳ kiếp á, là phải được kể tính như thế nào, bao nhiêu năm? Đức Phật nói là không thể đếm năm được. Một Asankhya chúng ta gọi là A Tăng Kỳ. Một A Tăng Kỳ đọc âm, chúng ta đọc âm A Tăng Kỳ. Thì một kiếp như thế này nè, nếu như mà chúng ta viết đó, thì một con số 1 và 140 số 0, số 0, 140 0. Quý vị biết là một số 1 9 số 0 mà chúng ta đọc là cái gì? Hả? 1 tỷ. Còn nếu một số 1 18 số 0 thì chúng ta đọc là 1 tỷ. Chúng ta đọc được tới đó không? Còn một số 1 mà 180 số 0 thôi vô phương, đọc không ra. Bây giờ Đức Phật này với các vị tỳ kheo mới hỏi Bạch Đức Thế Tôn có thể là hiểu qua cái thí dụ. Thì Đức Phật này cho cái thí dụ như thế này. Một cái khối đá vuông, mà chúng ta ở đây chiều dài của nó là một vô trên đá, một vô tuần. Một vô trên đá là một vô tuần, tức là 16 cây số ngàn của chúng ta đó, là 16.000 mét. Cái chiều này cũng là một vô tuần, chiều này cũng một vô tuần, chiều cao cũng là một vô tuần. Một cái khối vuông nhất. Cái này chúng ta phải một cái khối đá vuông nhất. Cạnh nào? Cạnh này cũng là một vô tuần, chiều cao của một vô tuần. 100 năm như vậy đó thì có đem một cái tấm lụa rất là mỏng, các vị biết nha, quét qua một lần, chỉ một lần thôi, không được kéo lại lần thứ hai, chỉ quét qua một lần, 100 năm quét lần. Quét chừng nào mà cái tảng đá nó bằng mặt đất á, là thời gian đó là Asankhya. Quý vị thấy khủng khiếp chưa? Đếm không có hết, lâu lắm, lâu kinh khủng đó. Hoặc là một cái thùng cũng là vuông vức, một vô tuần như vậy đó. Ở trong đó chứa đầy hạt cải, quý vị biết hạt cải mà, nó như hạt bụi chút á. 100 năm có người bóc ra một hạt, bóc chừng nào mà cho sạch ở trong cái thùng đó, đó là thời gian kể như là khoảng một A Tăng Kỳ, khoảng A Tăng Kỳ. Đức Phật là cho 3 cái thí dụ đó. Thứ nhất, nếu tính kể về con số là một số 1, 180 số 0. Rồi
140 số không. Còn nếu không á, thì chúng ta lấy theo kiểu tảng đá, lao tảng đá, hoặc là lấy hạt cải ở trong một cái thùng to, cứ như vậy. Thì bây giờ đó chúng ta lưu ý như thế này, có những quả đất á, không có vị Phật nào xuất hiện, chúng ta mà xui rủi đó, chúng ta còn luân hồi sanh tử mà nhầm cái quả đất đó, quả địa cầu đó, là chúng ta vô phương. Nếu mà chúng ta có nguyện độc giác thì cái quả đất đó, quả chăng là chúng ta đắc độc giác được. Còn nếu không á, là chúng ta phải chờ đợi chuyến xe khác. Quả đất đó gọi là Sunyakapa, là kiếp không, trống rỗng, không có vị Phật nào. Có những quả đất thì chỉ xuất hiện một vị thôi, có những quả đất 2 vị, 3 vị, có những quả đất 4 vị. Riêng về cái quả đất của chúng ta đó, chúng ta may mắn quả đất của chúng ta gọi là Padakapa, chúng ta gọi là hiện kiếp. Quả đất của chúng ta là hiện kiếp. Quả đất của chúng ta là có 5 vị Phật, có 5 vị Phật. Quả đất chúng ta có được 5 vị Phật. Cái ở trong cái chương thứ 28 này đó là Puthapakindaka Kandang, là cái chương mà sự xếp loại nè. Ở đây nè, các vị chú ý nè. Quý vị có thấy cái đoạn mà 18, 19 hay không à? Thấy không? 18, 19 á. Imam hí Phadake Kappe. Trong cái hiền kiếp này, ở đây được gọi là Phadakapa, hay là nếu tách ra thì chúng ta gọi Phadake Kappe. Đã có 3 vị Tayo Asung Vinayaka, đã có 3 vị Phật xuất hiện để dẫn dắt chúng sanh, là các ngài là Đức Thế Tôn, các Cú Sanh Thác, Câu Lưu Tôn, Cô Na Cam Ná, Câu Na Hàm. Cái này Câu Na Hàm. Và chữ Chapi và Đức Phật Kassapa, Đức Phật Ca Diếp. Đã có 3 vị. Đã có 3 vị rồi. Được chưa? Cái quả đất của chúng ta hiện tại, bữa đó thi cái này thi cái này. Quý vị xem cái đoạn 19. Etarahi hiện nay aham Sambuddho, hiện nay ta là vị chánh đẳng chánh giác, là vị thứ tư. Thứ tư là hiện tại, là Đức Phật á. Đức Phật đang thuyết mà, cho nên ngài nói hiện tại bây giờ ta là Phật. Trong cái quả đất này trước đây có 3 vị, quý vị nhớ chưa? Là các Cú Sanh Thá, Câu Lưu Tôn, Cô Na Kamana là Câu Na Hàm, và Kassapa là Ca Diếp. Rồi hiện tại là ta, tức là Đức Phật muốn ám chỉ cho ngài là Đức Phật Gautama Buddha đó. Rồi chưa? Bây giờ ngài nói thêm nè, Mettayo Chabihesti, sẽ còn một vị nữa là Mettaya, là Phật Di Lặc. Sẽ còn một vị Di Lặc là vị cuối cùng. Vị cuối cùng. Tebime. Như vậy trong quả đất này Panchaputtha là có 5 vị Phật. Quả đất này có 5 vị Phật. Thi ra là những bậc hiền trí, Lokanukampaka là những bậc thương tưởng đời, và thương tưởng đời. Đoạn 20. Ete sang Thambara Chu Năng, là trong suốt cái thời kỳ của các đấng pháp vương ấy, chiếc thịt to an nhê sang đề các cô tí,
Achikhetwana tăng mắt găng, tức là các ngài đã vạch ra cái con đường, vạch ra cái đạo lộ cho vô số chúng sanh khác, vô số chúng sanh khác. Niputa te sa và ca tí, là những vị đó, những chúng sanh đó trở thành các bậc thinh văn A La Hán của chư Phật và đã niết bàn, các ngài niết bàn. Cho nên đó, chúng ta phải hiểu rằng là chư Phật ở trong quá khứ, khi mà các ngài xuất hiện ở đời thì các ngài đã đem lại lợi ích cho chúng sanh rất là nhiều. Bởi vì chư Phật Tisocariya, tức là ngài có ngài có ba điều, trong khi còn là vị Bồ Tát á, ngài có ba điều lợi hành, có ba điều lợi hành, chúng ta gọi là Atha Chariya, có ba điều lợi hành. Chư Phật bao giờ cũng vậy, khi ngài còn là vị Bồ Tát, ngài thực hành ba điều lợi hành. Thứ nhất là lợi hành cho đời, Lokatha Chariya, lợi hành cho đời. Ngài hành cái pháp Ba La Mật, chí nguyện đắc quả Phật là vì lợi hành cho đời, ngài đem lại lợi ích cho đời. Trong khi ngài còn là vị Bồ Tát á, ngài lợi hành cho quyến thuộc, cho quyến thuộc của ngài đó, là hễ ở trong vô lượng kiếp, người nào mà được sanh ở trong làm quyến thuộc của Đức Bồ Tát đó, thì sau này sẽ là hội chúng của ngài hết. Hội chúng bên quyến thuộc bên nội hay bên ngoại gì đó, là sau này có duyên lành chứng A La Hán. Đặc biệt gì? Bởi vì Bồ Tát ngài bao giờ ngài cũng nghĩ đến là tiếp độ quyến thuộc là bóng mát mà. Cho nên khi mà vua Lưu Ly á, tức là Quý Đô Đa Phá, đem quân tràn sang xứ Ca Tỳ La Vệ, xứ Sắc Cá, để mà giết dòng Thích Ca. Lúc đó Đức Phật ngài vì tiếp độ quyến thuộc, ngài đã thân hành ngự ra giữa biên giới, giữa hai xứ, chỗ Quan Ải đó. Ngài ngồi dưới một gốc cây trơ trọi cành lá. Vua Quý Đô Đa Phá vốn là con của vua Ba Tư Nặc, vua Ba Sên Đi. Cho nên ông vua Ba Tư Nặc kính trọng Đức Phật, thì thái tử Quý Đô Đa Phá cũng kính trọng Đức Phật, liền đi đến xuống ngựa và đến đảnh lễ Đức Phật. Bạch Đức Thế Tôn, xin ngài hãy ngự đi vào ở trong cái khu rừng kia, nơi đó có nhiều cây cao bóng mát nha, nơi đó có nhiều cây cao bóng mát. Còn ở đây nóng. Thì Đức Phật ngài tuyên bố như thế này, ngài nói rằng bóng mát của quyến thuộc đã che mát cho Như Lai rồi. Thì vua Quý Đô Đa Phá ông hiểu là Đức Thế Tôn ngài muốn che chở cho quyến thuộc, vì vậy cho nên ông kéo quân về. Lần thứ hai ông kéo quân qua, Đức Phật ngài cũng thân hành về. Đến lần thứ ba đó, thì lúc bây giờ Đức Thế Tôn ngài quán xét cái duyên nghiệp ở quá khứ, vì dòng họ Thích Ca trong quá khứ cộng nghiệp mà dân ở một làng đi tác một cái đìa cá và bắt hết cá bé cá lớn ở trong đó. Cho nên cộng nghiệp như thế đó mà phải bị ảnh hưởng cộng nghiệp chung. Thì có câu nói rằng chừng nào nghiệp đến thì thôi, chứ thân nhân khổ vẫn ngồi sao yên, là ngài áp dụng. Vậy là không phải là lúc đầu ngài không biết, nhưng mà ngài phải ngự đến biên giới 3 lần để ngăn chặn sự tiến quân của vua Lưu Ly. Thì kể như là ngài có tâm tiếp độ quyến thuộc rồi. Còn cái việc mà do cái nghiệp của dòng Thích Ca thì sau đó bị tàn sát thì thôi, cái đó tùy. Rồi cái thứ ba nữa là Đức Bồ Tát ngài thực hành cái pháp gọi là Atatha Chariya. Atatha Chariya là lợi hành cho bản thân,
cho bản thân, tức là cho chính mình. Thì ở đây thưa quý vị, nếu mà chúng ta là những người mà phát nguyện cái hạnh Bồ Tát á, thì chúng ta nên thực hành theo 3 cái điều lợi hành này. Sẽ có một câu hỏi, ai nhớ được thì là mày thi được, là hãy cho biết một vị Bồ Tát có những lợi hành như thế nào, có những cái pháp lợi hành như thế nào. Thì chúng ta mới trả lời rằng là một vị Bồ Tát có 3 cái pháp lợi hành. Một là lợi hành cho đời, 2 là lợi hành cho quyến thuộc, 3 là lợi hành cho mình. Bằng cách là chúng ta là Đức Bồ Tát Ngài luôn luôn Ngài làm cái điều thiện, từ bỏ cái điều ác, và Ngài tạo phúc và làm mật để đưa đến sự giải thoát. Thì cái đó là các vị phải chú ý. Thì bây giờ ở đây chư Phật Ngài xí, đúng rồi. Không phải thì ngồi xuống đi, tôi hiểu rồi. Ở đây đó thì trong kinh điển Bali vẫn có nhắc đến 2 vị Phật ở quá khứ, là Đức Phật Tỳ Bà Thi, Vipassi và Sikhi, tức là Đức Phật Tỳ Thi. Nhưng mà 2 vị đó không phải nằm ở trong cái quả đất này. Ở đây chỉ muốn nói đến cái quả đất hiện tại thôi. Trong cái quả đất này, bắt đầu cái vị đầu tiên trong quả đất này đó là Đức Phật Kakusantha Câu Lưu Tôn, và Đức Phật cuối cùng là Đức Phật Mettaya. 5 vị thôi, không bao giờ có quả đất mà 6 vị hay 7 vị, tối đa là 5 vị. Nhưng mà muốn kể về 2 vị quá khứ nữa, gọi là có cái câu mà nói rằng Nam mô Sattanang Samma Sambuddhananti, tức là con xin kính lễ 7 vị chánh đẳng nhân giác. Thì trong đó là 5 vị hiện tại và 2 vị Sikhi. Cho nên ở đây các vị chú ý như thế này nè. Các vị đọc lên trên cái đoạn thứ 16 thấy chưa? Chúng ta thấy chưa? Hả? Nè. Chú ý nè. Các vị chú ý. Chúng tôi không phải là hỏi hiểu chưa, mà hỏi thấy chưa, thấy chữ chưa? Thấy số 17 chưa? Thấy thì còn cái gì nữa? Thì thấy số đó. Hỏi quý vị thấy số chưa, tôi mới dịch cho cái này cho nghe. Rồi bây giờ thế này. Cách đây là 31 kiếp. Cách cái kiếp trái đất này 31 kiếp. Là có 2 vị là Đức Phật Sikhi và Đức Phật Wesafu là xuất hiện ở đời. Rồi cái cách đây 91 kiếp trước đó là có một vị Phật, chỉ có một vị Phật là Đức Phật Vipassi. Do đó cho nên ở đây chúng ta phải hiểu rằng nếu mà kể về hết tất cả các cái kiếp trái đất, bắt đầu kể từ Đức Phật Divankara đó, thì nó xa quá. Do đó cho nên trái đất hiện tại gọi là Padakapa, kể 5 vị. Rồi cái trái đất kế trước đó là lấy tiêu chuẩn một vị là Đức Phật Sikhi. Rồi lấy trái đất kế tiếp, kế trước nữa đó là lấy Đức Phật, là kể Đức Phật Vipassi. Cho nên đó là lấy Đức Phật Vipassi ở đây. Rồi kế đó là trong 2 vị Phật kế bè lấy Đức Phật Sikhi. Nhưng mà cũng vẫn kể đủ cái này, Wesafu. Theo trong kinh Bali là phải kể đủ. Thì cái đó kể quá khứ thôi, không có gì lạ. Cái đó không có gì lạ. Chừng nào mà trong kinh điển Bát Truyền nói rằng kiếp trái đất này có 7 vị Phật, thì lúc đó chúng ta mới ngạc nhiên. Còn đằng này là kể 7 vị Phật đã trải qua, là 2 vị Phật ở cái kiếp quá khứ, ở các cái quả đất khác, đại biểu. Chúng ta đại biểu. Rồi 5 vị Phật giữa, thì chúng ta đang ở thời kỳ Đức Phật Thích Ca, thì trải qua 3 vị rồi. Trải qua 3 vị, còn 1 vị ở tương lai. Vậy đó, không có gì đó, đơn giản. Bây giờ thì chúng ta
nó có cái vấn đề là nó kẹt cho chúng ta quá mà thôi. Chút xíu nữa tôi phải trở về Vĩnh Long liền. Do đó cho nên 4 giờ chúng ta sẽ nghỉ. Bây giờ chúng ta cố gắng thêm một tập cuối cùng là tập Chariya Pitaka đi cho đủ. Rồi sẽ ôn thi cho quý vị khoảng 15 phút. Cứ 5 phút là một đề, 5 phút là một đề. 5 phút là một đề thi vậy đó. Ở đây trong cái đoạn, trong cái kinh mà Chariya Pitaka đó, hành tạng hay là hạnh tạng, là Đức Phật Ngài kể về những cái kiếp sống quá khứ mà Ngài thực hành pháp Ba La Mật như là bố thí, trì giới vân vân. Thì ở đây chữ Sankhacharya đó là cái sự thực hành kể về vua Kururacha. Ở trong kiếp đó Ngài là vua, tên gọi là Thananchayo. Thì lúc bây giờ có những bà la môn đi đến xin Ngài cái con voi mà con voi quý á, thì Ngài cũng bố thí. Con voi đó tên gọi là Mangala. Con voi, con bà tượng đó quý lắm quý vị. Cái đó quốc gọi là quốc bảo, nhưng mà cũng vẫn cho thường. Ngài vẫn cho như thường. Để chúng tôi coi, chúng tôi tóm tắt lại cho các vị. Mahasambuddha Chariya tức là cái hạnh của Ngài Mahasambuddha. Mahasudarsana là đại thiện kiến. Ngài là vị chuyển lưu vương. Tiếp đó Ngài cũng vậy, là bố thí tài sản thôi, cái này bố thí. Mahagovinda Chariya là cái hạnh của Bồ Tát, gọi là Mahagovinda Nimiracha. Cái này mà rảnh đó, ở không chúng ta đọc chú giải chúng ta sẽ thấy các ngài có cái hạnh ghê gớm lắm. Như là Đức Phật Nimiracha Chariya đó, quý vị biết là lúc đó đó có một ông thầy thuốc, ông chữa cho một bệnh nhân mù mắt. Ông nói bây giờ con mắt này, cái thần kinh nhãn, cái hệ thần kinh thì còn xài được. Nếu mà bây giờ có ai cho con mắt còn sống đó, con mắt mà có con ngươi còn tốt á, thì ta sẽ nối về thần kinh lại cho, thì cái người mù đó đó mới đi đến đức vua Nimiracha, và xin con mắt. Thì Ngài móc mắt Ngài cho liền. Vì biết ghê lắm. Ngài móc mắt Ngài cho liền. Cái hạnh Ba La Mật của Đức Bồ Tát ghê quá. Cho nên chúng ta Chandakumara cũng vậy, nhiều quá. Để xem coi có tất cả là bao nhiêu cái câu chuyện quý Raja Vesantara nè, quý vị nhớ. Ở trong Phật giáo chúng ta, các vị tăng ni chúng ta không có ai là xa lạ với cái hạnh bố thí vợ con, phải không? Bố thí vợ con Đức Bồ Tát Vesantara. Đây là cái câu chuyện mà của ngài Vesantara. Ngài Vesantara đó, ngài bố thí cao quý, bố thí vợ, bố thí con. Cái này kể sơ về cái câu chuyện của ngài thôi. Bồ Tát Vesantara đó, Thái tử Vesantara, khi mà Đức Phật ngài mới kể lại là có những bà la môn đi đến ngài mà xin cái con voi Hathinagan, là con tượng bạch tượng quý, ngài cho luôn. Là một.
Thứ hai nữa là ông Bà La Môn đó, ông đến ông xin ngài cái gì đây, Nagasandana. Câu chuyện này dài quá, câu chuyện này quá dài. Ở đây chúng ta chú ý nè, cái đoạn 110 đó, cái chỗ này Chali là đứa con trai của ngài và Kanha China là cái đứa con gái của ngài, cả hai Chupo là cả hai đó. Là khi mà với hoàng hậu Maddi Devi là vợ con ngài cho hết. Nói chung á, tức là cái hạnh ba la mật của Đức Bồ Tát á. Hồi nãy ba lời hành này chúng tôi đã nhắc cho các vị rồi. Bây giờ 5 pháp đại thí, một là bố thí tài sản, hai là bố thí vợ con, ba là ngài bố thí ngai vàng, bốn là ngài bố thí tứ chi, năm là ngài bố thí mạng sống. Mà 5 cái này thưa quý vị là phàm phu thông thường của chúng ta là khó lắm. Chúng ta không thể mà chúng ta bố thí được vậy đâu. Mình có tài sản, mình cho người ta chút ít tiền bạc, cái chuyện đó nó đâu có thành vấn đề. Còn ngài bố thí tài sản, mà bố thí tài sản lớn kìa, tức là tiền bạc của ngài mỗi một ngày như vậy đó, cửa Đông thành, cửa Tây, cửa Nam, cửa Bắc, mỗi một nơi như vậy ngài dựng một cái gọi là cái phước xá, và nơi đó là ngài đã bố thí cúng dường cho các vị sa môn và la môn, luôn cả những nghề đó, người bố thí bất kình ý, người ta đến xin cái gì cho nấy, luôn cả những cái tài sản nào quý ở của ngài đó ngài cũng cho luôn nữa. Còn vợ con là ngài thương yêu nhất. Chúng ta đừng nghĩ rằng vợ của Đức Bồ Tát á, bởi vì xấu quá cho nên ngài cho đi khuất mắt cho rồi, không phải đâu. Vợ của Đức Bồ Tát là tiền thân của nàng Yajudala đó. Hồi cái thời Vessantara đó là tiền thân của nàng Yajudala. Nàng là một nữ hiền thục, xinh đẹp, nết na, và là một hiền nữ. Nhưng mà đến khi mà có người đến xin để về giúp việc cho người ta thì ngài vẫn sẵn sàng ngài cho thôi. Còn chu chá cá đó, cái ông lão ăn mày mà chu chá cá đến xin 2 đứa con Đức Bồ Tát với Santara là Kanha và Chali để về làm nô lệ phục vụ cho bà vợ nhỏ của ông, bà vợ còn trẻ. Bởi vì thế này nè, ông là ăn xin ông chu chá cá đó, ông chu chá cá nghèo, ông ăn mày, ông xin được một số tiền lớn, cái ông gửi cho cái người bạn đó lỡ xài hết tiền đi, cho nên bây giờ đến chừng ông chu chá cá đến mà ông đòi lại thì người này không có tiền để trả, mới nói bây giờ tôi có một đứa con gái bây giờ cũng tuổi cập kê rồi, thôi giờ tôi gả cho cũng như là thế như ông chu chá cá ông đem về ông thương lắm. Nhưng mà bây giờ ổng thì ổng già cả lụm cụm, mà bà vợ trẻ quá, rồi bây giờ làm sao đây? Bây giờ phải cái bà đó, cái cô đó, cô yêu cầu phải kiếm cho bà 2 để phụ lo làm việc nhà. Thì ông chu chá cá nghe nói là thái tử với Santara đi tu ở rừng á, mà đem theo vợ con 2 đứa con rất là kháu khỉnh. Thế là ông ta chống gậy đi đến đó để mà xin, thì ngài cũng cho thương. Mà cho quý vị biết là 2 đứa con tội nghiệp lắm. Ở trong kinh này mô tả đó, lúc đó 2 đứa bé sợ quá, nó trốn vào dưới hồ sen, mà Đức Bồ Tát ngài cũng kêu lên, ngài nói rằng các con hãy vì cha muốn tạo pháp la mật để trong tương lai để tìm cái sự giải thoát cho tất cả chúng sinh.
thì lúc đó hai đứa con nó vâng ngoan ngoãn đi theo. Nhưng mà ông Chu Chát Cá ông trói, ông kéo như là kéo con chó vậy đó. Thì Đức Bồ Tát lúc đó ngài bị động tâm. Và trong kinh mô tả rằng là lúc đó sống ở rừng thì Thái tử đi đâu ngài cũng có thanh gươm cả. Ngài chụp cái cán gươm rồi, nhưng mà lúc đó ngài chợt nhận ra là ngài buông xuống, ngài ngồi thiền. Thì vậy đó, cho nên quả đất chấn động đó, thưa quý vị. Rồi bố thí ngai vàng, khi mà đang làm vua vậy đó, người ta tranh nhau, người ta giành. Và Đức Bồ Tát ngài hễ ai muốn đến xin làm vua ngài cho làm. Còn tứ chi ai muốn xin ông mắt hay xin gì như là xí quý quách thá nữa đó, ông vua đó xin cái gì cũng cho cái đấy. Rồi bố thí mạng sống thì chúng ta đã biết rồi. Thì như vậy ở trong cái tập 15 á, là cái tập mà gọi là Chariya với Tất Cá đó, là đề cập đến chung quanh những cái thành tích về cái sự thực hành hạnh ba la mật của Đức Bồ Tát, tiền thân của Đức Phật. Như vậy đó. Rồi chúng ta xong rồi. Mừng quá phải không? Học hết 15 tập. Vậy là chúng ta thoát nợ rồi. Ở đây có một điều mà chúng ta lấy theo cái tư tưởng thường tình của chúng ta đó, thì chúng ta sẽ không chấp nhận. Nhưng mà chúng ta nên nhớ rằng ở trong cái cuộc đời này đó, cái tư tưởng của bậc đại nhân nó khác. Không phải những cái kiếp sống bình thường. Chúng ta nên nhớ thế này, Bồ Tát ngài trải qua 4 cái thời kỳ chưởng căn thiện, tức là hồi cái chúng sanh mà chưa biết gì hết á, thỉnh thoảng lâu lâu á mới làm được một chút ít việc thiện, thì như vậy cái thời kỳ đó gọi là chưởng căn thiện. Cái thời kỳ thứ hai là trải qua nhiều kiếp sống, là bắt đầu vị Bồ Tát đó có một chút ý thức về cái sự khổ của cuộc đời, cho nên khi mà tạo được cái thiện sự gì, thường suy nghĩ ở trong đầu, mong với thiện sự này ta sẽ được giải thoát khỏi luân hồi. Đó là bố thí, đó là phát nguyện trong tâm. Cái thời kỳ này chưa có dám là bố thí vợ con đâu, chưa có đủ khả năng. Chứ tình ruột thịt làm sao mà dứt được. Đến cái thời kỳ mà phát nguyện ra lời đó, là cái thời kỳ để Đức Bồ Tát ngài đã tương đối là thuần thục ở trong pháp A La Mật rồi. Cho nên khi mà ngài làm một việc thiện gì, ngài có thể phát nguyện ra lời, có người khác chứng minh rằng do phước báo ngày hôm nay tôi làm, nguyện trong tương lai sẽ đoạn trừ các lậu hoặc phiền não và chứng A La Hán. Thì phát nguyện ra lời là phát nguyện gì? Người phát nguyện, thưa quý vị. Thậm chí người cư sĩ bên ngoài có nhiều người khuyên họ giữ ngũ giới, họ không dám giữ. Họ nói là nguyện giữ giới trước mặt Đức Phật rồi về cái phạm giới có tội chết, họ không dám phát nguyện. Mà ai dám phát nguyện giữ giới đó thì người đó kể như là cái thiện căn của họ mạnh lắm. Chứ không phải ai cũng dám phát nguyện đâu. Thí dụ bây giờ chúng ta tu tập thuần thục, quý vị có thể nào sáng quý vị phát nguyện trước người khác là ngày hôm nay tôi sẽ xả tài, ai xin cái gì tôi cũng cho, không có nghịch ý. Dám phát nguyện không? Không dám. Đâu dám. Nghĩ ở trong tâm thôi. Mình quá lắm là nghĩ ở trong tâm. Mình nghĩ vậy thì gặp ai đến mình cho, hoặc là những người khác đến mà chúng ta lén trốn đi chúng ta không cho thì đỡ. Còn nếu chúng ta lỡ phát nguyện ra lời, có người khác làm chứng rồi đó, bây giờ người ta đến người ta xin mình làm sao không cho? Không cho thì con cũng kỳ, mà cho thì tiếc của. Như vậy đó. Đến cái thời kỳ mà được gọi là được thọ ký, cái thời kỳ mà được thọ ký là chắc chắn bảo đảm. Cái thời kỳ đó là cái tâm hạnh mạnh. Thì tất nhiên ở đây luận về trên phương diện cái đạo lý làm người đó, thì chúng ta thấy cái việc mà mình bố thí như thế đó là cái chuyện đó là nó bất nhẫn lắm. Nhưng mà ở đây chúng ta nên nhớ rằng Bồ Tát á,
Ngài ly gia các ái, cái gì mà thương yêu nhất, quý trọng nhất, gắn bó với mình nhất, mà mình có thể dứt bỏ được, cái đó là cái tâm mới mạnh. Nghĩa là chỉ lấy ở cái quan điểm đó thôi, lấy trên cái quan điểm đó thôi. Cũng chẳng hạn như bây giờ như này thưa quý vị, nếu mà chúng ta lấy theo cái quan niệm xưa đó, là cha mẹ cho chúng ta cái xác thân này, là chúng ta phải muốn báo hiếu là phải giữ cái thân này cho còn tồn tại, cho lành mạnh. Rồi nếu mà nói như vậy thì bây giờ ai hiến xác? Ai có thể phát nguyện hiến xác đấy? Nhưng mà bây giờ cái chuyện đó là chuyện khác, chúng ta hiểu rồi. Thân của cha mẹ cho thì mình giữ cho lành lặn, để chi? Để chúng ta làm lợi ích cho đời, lợi ích cho mình. Còn cái chuyện mà chúng ta hy sinh, bỏ cái mạng sống này, bỏ những cái bộ phận trong cơ thể để giúp cho đời, cho người khác được sống đó, thì cái chuyện đó chúng ta nghĩ rằng bản thân chúng ta làm được thì chúng ta cứ làm, không có ai ép buộc ai. Thì trong trường hợp đó rõ ràng là Kanha, Chali và Matri, ba cái nhân vật yêu thương quý mến của Ngài đó, thì ba nhân vật đó đều là những vị Bồ Tát đồng hành với Đức Bồ Tát của chúng ta. Cho nên các vị đó đã hiểu được như thế nào là để hỗ trợ cho Đức Đại Bồ Tát Mahabodhisattva thực hành tròn ba la mật. Cho nên họ cũng dứt bỏ, chứ họ không có một cái sự than phiền hay là họ trách cứ gì cả. Thật ra đó, cha mẹ của chúng ta nếu mà bố thí, nếu mà đem mình cho người khác, mục đích là để bán. Khi chúng ta còn nhỏ, cha mẹ nghèo quá bán con đi ở đợ để mà lấy tiền về ăn nhậu, thì cái đó chúng ta biết, chúng ta trách được. Nhưng mà bây giờ các vị Bồ Tát này hiểu, những đứa bé hiểu rằng cha đang tu hành và đang cố gắng tạo ba la mật, tạo một cái đại hạnh, thì như vậy cha thương mình lắm chứ. Nhưng mà vì cha cần phải dứt bỏ cái sự ái thân, thì chúng ta hãy vâng lời cho cha, hoàn thành cái tâm nguyện. Đứa con đó là đứa con có hiếu, chúng ta nhớ. Nhưng mà ở trong chú giải kinh giải thích như thế này nè, là lúc đó thưa quý vị, là Ngài biết rõ, Ngài cũng biết là hai đứa con này thuộc về con của vua mà. Cho nên thế nào Bà La Môn nào cũng dẫn đi thì người ta cũng sẽ gặp hai đứa bé đó, người ta nhận diện rằng hoàng tử và công chúa. Cho nên họ sẽ báo lên đức vua cha, phụ hoàng của Ngài đó, là vua cha sẽ đem tiền đến chuộc. Biết chứ? Cái quý vị biết sao dẫn đi như vậy đó. Cái trước khi đi đó, cái Đức Bồ Tát Ngài dặn, nếu mà sau này nội tổ của chúng con mà có đến mà chuộc đó, thì Kanha lấy tiền nhiều hơn, nói với ông nội trả tiền nhiều hơn, còn Kali trả tiền ít hơn. Kali là con trai. Thì đến chừng khi mà sau này đoàn tụ rồi hỏi sao vậy, thì bé nói vua nội đó là tại vì nói rằng gái quý hơn con trai. Cái vua nội hỏi sao vậy, nói là tại vì cha con đó bị vua nội đầy đi vô rừng, bị do bố thí Bạch Tượng đó, là bố thí báu vật, cho nên đầy vô rừng. Thành thử ra cái tiền chuộc của cháu trai ít hơn là tiền chuộc của cháu gái. Ông vua nghe vậy ông rất là cảm động, cái ông mới cho lính đi vào rừng rước thái tử Vesantara và công chúa về. Thì ở đây nói chung á, là chúng ta nên có một cái sự nhìn xa hơn một chút. Cái quan niệm thường tình của chúng ta thì trong trường hợp này là chúng ta thấy là bất nhẫn. Chúng ta lấy bất nhẫn bởi vì cái tâm của chúng ta, nói xin lỗi quý vị, tâm phàm phu chúng ta nó quá chật hẹp.
Chúng ta đừng có lấy cái tư tưởng chật hẹp của mình mà chúng ta phán quyết cho tất cả cái tư tưởng lớn. Những người làm cái tư tưởng lớn là họ có thể làm những việc khó làm, cho những cái khó cho, những cái khó nhẫn. Chúng ta nhớ điều đó. Cho nên khi mà chúng ta đọc qua về cái hành trạng của Bồ Tát, tiền thân của Đức Phật đó, thì chúng ta nên nhớ rằng nếu như Ngài không có làm được những việc khó làm như vậy, cho những cái khó cho như vậy, thì không bao giờ Ngài thành Phật được. Như chúng ta bây giờ quanh năm suốt tháng, chắc có lẽ là vô lượng kiếp sau biết giờ nào chúng ta mới thành Phật như Đức Phật Thích Ca. Bởi tâm chúng ta thấy sao? Rồi bây giờ nội đến cái iPhone mà mình có trong tay mình cũng còn tiếc nữa chứ. Cái điện thoại trong tay chúng ta còn tiếc, không dám cho người khác, đừng nói chi là cho vợ cho con. Thì ở đây chúng ta nên nhớ là hễ bậc đại nhân phải làm việc lớn, phải có tư tưởng lớn, phải làm những việc khó làm, nhẫn những cái khó nhẫn và cho những cái khó cho. Cứ có như vậy thôi. Bây giờ kỳ thi này mà quý vị rớt hay không là do quý vị sư dành cho quý vị 15 phút để ôn thi. Nhưng mà quý vị hỏi thì hết giờ rồi, bây giờ khỏi ôn thi. Quý vị cứ về tự mình tự bi tự diễn đi. Nhưng mà quý vị chú ý đến này, kỳ thi kỳ này đó, nói vậy chứ cho quý vị chú ý 3 điều. Quý vị chú ý 3 điều, cho 3 câu hỏi thôi. Nhưng mà chú ý 3 điều là phân hạng các bậc giác ngộ: tinh văn giác, độc giác, toàn giác. Cái sự phân hạng của 3 bậc giác ngộ. Cái thứ hai nữa là chúng ta xoay quanh trong cái vấn đề là hành trạng của một vị Bồ Tát. Hành trạng của một vị Bồ Tát là Ngài có 3 cái lợi hành. Ngài thực hành 10 Ba La Mật chẳng hạn, 5 pháp đại thí, hành trạng của Bồ Tát. Nhưng mà ở đây đó, nếu mà chúng ta nói trên phương diện hành trạng của Bồ Tát toàn giác á, thì mới nói đến 5 pháp thí nha, 5 pháp đại thí. Còn đối với hàng tinh văn hay độc giác thì khỏi. Chỉ chúng ta nhớ vậy. Còn cái thứ 3 đó là chúng ta chú ý ở chỗ là hãy kể về 5 vị Phật ở trong cái kiếp sống hiện tại này. 3 vị đã qua, 1 vị đang và 1 vị sẽ xuất hiện. Chúng ta ghi nhớ cái chỗ đó. Xong chưa? Rồi mới vừa cho đề thi, cái giờ tôi quên mất tiêu rồi. Quên mất tiêu tức là cho đề khác. Nếu mà vị nào chịu khó ghi lại giùm tôi đi. Ghi lại 3 cái đề cương đó. Ghi lại 3, nhanh liền. Chúng ta hồi hướng nghĩ đi. Tỳ đằng nô nha tỳ đằng hô tô sức hi ta hôn tu nha ta vô. Tỳ đằng nô nha tỳ đằng hô tô sức hi ta hôn tu nha ta vô. Tỳ đằng nô nha tỳ đằng hô tô sức hi ta hôn tu nha ta vô.